Hello, xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Buổi học chúng ta bắt đầu nha. Rồi bây giờ thầy câu số 1 là tập trung nghe nè. Câu số 1 là chỉ ra các đơn thức, đa thức. Tuấn Anh hỏi thầy hỏi mày kìa. Rồi bốn cái ghi là cũng là đơn thức đúng không? Rồi thầy ghi luôn cho rồi. Rồi chỉ gì nữa đây? 50 x y z bình phương. Là cái này là bằng số mấy, đứa nào đọc luôn nè. Kết quả luôn ra mấy? Bỏ cái 500 không nhân x14 xy này. Đứa nào đọc thử đáp án bao nhiêu? 50 2500. 50 thôi chứ. Nha, nó là đơn thức nha. Cái này người ta quy định là đơn thức thôi, vừa là đơn thức vừa là đa thức, nhưng mà khi người ta mà ta đi là ở trong bài tập á, trong quyển sách người ta có ghi vào cao á, nhưng mà đây là mình chỉ ghi là đơn thức thôi, hiểu chưa? Rồi. Tại vì người ta nói là nó là đơn thức nhưng mà cũng có thể là đa thức, cũng có thể gọi là đa thức, nhưng mà mình xếp vô là đơn thức rồi. Chứ nếu mà đa thức thì làm sao phân biệt với thằng kia được, đúng không? Rồi bây giờ mình có 2 cộng 1 trên x là cái gì tụi con? Cái này là đơn. Bây giờ Huy Hoàng nói cho thầy thấy cái 2 cộng 1 trên x là cái gì? 2 thêm 2 cộng 1 x nó là bằng đa thức cái phần. Rồi, một anh đa thức tới anh lượng. Tới anh Nghi. Tới anh Tuấn Anh. Chắc thầy hỏi nhiều chắc bị sai hết rồi. Thôi giờ đứa nào nói đúng không? Nó là gì? Đơn thức làm sao được? Đây có dấu cộng đây sao đơn thức được? Phải không tụi con? Đây có mấy phần tử? 2 phần tử đó nha. Thấy đây một phần tử không? Mấy em tập trung cho nè, 1, 2 nè. Khi mà từ 2 trở lên thì người ta gọi là đa thức. Nói lại nghe chưa? Đơn thức cũng có thể gọi là đa thức, nhưng mà khi là đa thức thì không có thể gọi là đơn thức được. Phải không tụi con? Bởi vì cái này đơn thức này mình có thể gọi là đa thức, nhưng mà đa thức thì không thể gọi là đơn thức. Tại vì cái này mình đâu rút gọn lại được một cái số hạng đâu. Như vậy mình thấy từ 2 số hạng nó lên gọi là đa thức, nhưng mà đối với cái này thì gọi là cái gì? Cái này không phải đa mà cũng không phải đơn luôn. Cái này người ta gọi là phân thức. Nhưng mà trong đây người ta hỏi chỉ ra đơn thức đa thức thì trong này không có. Như vậy này không có đúng không? Này là phân thức thôi nha. Phân thức là cái gì rồi? Phân thức nó có phân số này gọi là phân thức. Trong này nó đâu có phân thức, nó có đa thức với đơn thức không rồi thầy? Đi bỏ. Thì bắt đầu mình mới bỏ, mình không có dọn. Rồi. Ủa còn cái anh này nữa, anh 5x cộng 5x cộng cho 72y là gì đây? Là gì tụi con? Anh Tuấn Anh chỉ để nói là ngay này, này là cái gì? Là gì, đọc lại lên. Cái này chắc chú cộng mà đơn kìa. Mày có nói gì đa thức nha, đa là đúng rồi. Thì đây có số hạng nè, mà nó không có cái mẫu nè. Khi mà nó có cái mẫu thì gọi là phân thức. Bây giờ thầy nói luôn cho tụi con biết luôn nè, là mình có nè đơn thức, đa thức, rồi phân thức, rồi căn thức. Nó rất là nhiều. Nhưng mà mình chỉ học là đơn với đa thôi, chứ mình không có học mấy cái kia, chưa học cái kia, cho nên mình chỉ xét đơn với đa thôi. Rồi. Như vậy x y z trừ x y là cái gì nữa đây? x y z trừ x y bằng gì kìa Lượng? Nó là gì? Đa thức luôn đây. Rồi tiếp tục. Cái câu này dễ quá mà. Rồi bây giờ 6x trừ căn y
Nó là cái gì? Đến bàn hoàng thầy. Rồi đọc đi. Em muốn là Ờ. vậy là đá thức luôn rồi. Rồi đa thức. Nó có căn đây sao gọi đa được? Rồi cái này là không biết là cái gì vậy? Đây là vừa đa thức mà vừa căn thức nè, vừa đơn thức vừa căn thức nè. Cái này là không biết là cái gì hết, bỏ. Nhưng mà kiến thức của bọn con thì phải là đa thức chứ. Hả? Theo kiến thức của em là đá thức thì Không có là gì? Đa thức hả? Em mà nó một em cũng làm được. Ý Duy là theo kiến thức mà tụi em đang học á, cái này sẽ là đa thức. Không có đa thức, vẫn có căn rồi sao gọi là đa được? Đa Nhớ cho thầy nghe, vài bữa gặp lại rồi thầy sẽ chỉ vậy. Đây để có phân số là không được nè, đây có cái căn là không được nè. Đơn với đa là khi mà loại hai cái ông này ra là mới được, nhưng mà em dính vô đây thì không được, không biết nó là gì hết. Rồi như vậy thì nếu họ hỏi câu này thì mình trả lời sao? Vi trả lời thử là nghe đây. Dạ vừa đơn thức vừa đa thức, vừa đơn thức vừa căn thức. Không, bây giờ mình nói nè, chỉ ra đơn thức, mình nói đơn thức là đây, đọc đi. Đơn thức là 6x. Không, nguyên cái bài này luôn á, trả lời cho thầy nguyên cái bài này. Đơn thức là 14x đi. gì không biết hết. Mỗi đó là đơn thức với lại căn trừ căn 5 thôi. Rồi tới đa thức. Đa thức là 5x cộng cho 72y. Rồi 50 x y z mũ 2. Rồi Rồi x y z trừ cho y là đa. 50 x y z mũ 2 là cái gì? Là đa thức thầy. Là cái gì? Là đa thức thầy. Sao là đa? Vậy nó có hai. Hai đâu? Có một mình đứng đây là sao hai? Tụi con chưa phân biệt được à? Mấy anh kia tập trung vô nghe chưa? Học không học rồi nói chuyện rồi anh gì đó bị đơ tay nè. Bị giật cái này, nó bị cầm điện. Nhìn đây nè, nó có một cái số hạng tử ở này đó không? Là cái gọi là đơn, chứ không có đa đây đâu. Đây không phải là làm nhiều thứ trong này mà đa đâu. Giống như mình học trong hóa học á, một chữ là một công thức nhưng mà nó gồm nhiều nguyên tố hóa học. Còn hỗn hợp á, giống như đa thức là hỗn hợp là nhiều chất mới là hỗn một, hiểu không? Đây nè, nó có dấu cộng dấu trừ nè mới gọi là đa thức. Trong này có anh Ri có hiểu bài không? Bây giờ thầy đọc lại nè. Đơn thức là trừ căn 5 14 x y 50 x y z bình là 3 phần tử 3 cái số hạng đó. Còn đa thức là 5x cộng 72y rồi là x y z trừ x y. Đó. Thấy chưa? Để thầy ghi đây rõ ràng nè. X đơn thức đây nè, đơn thức là gồm có 3 này nè, đó. Không, đa thức nè, đa thức là đây. Và đây. Còn hai anh này là loại bỏ. Được chưa? Nếu mà tụi con không biết là tụi con gây hai này vô thành đa thức là sai rồi. Bây giờ qua câu số 2. Thu gọn các đơn thức và chỉ ra hệ số bậc của chúng. Bài này tụi con làm chưa? Làm rồi đưa thầy coi thế nào. Đứa nào làm rồi? Ừ? Hay chứ làm bài hay gì? Đúng vậy, thôi đi chơi có hai đứa. Qua tao ở nhà đi chơi đéo gì? Thầy ơi, nó tục kìa. Rồi Về cắt Đừng đăng video ra thầy. về cắt thầy. Đẹp lên trận ngọc thôi. Đúng rồi, cắt được mà. Chỉnh sửa video. Các team mình thì sẽ không có tiếng. Đi em nhạc vô. Nhạc giật. Mốt thầy Rồi để coi thầy coi. Không mấy để giúp tôi. Mà nó lại mà nói tụi thầy có thể đến cho ông anh gì mà Mình có để im vậy đó. cái gì. Huy ơi, mày tụt cái 100 bóng lên view. Chứ cái bóng mới thì cái lượng dài lớn. Anh đẹp trai của tôi hôm nay bị bấy bụng. Đứa nào làm đây? Dạ con. Dạ em làm. Sai hết không? Sai hết một nửa rồi. Rồi đưa thầy làm. Thầy được nửa điểm. Còn được 5 điểm à? Thầy tưởng nó làm được 10 điểm chứ sao rồi vậy? Sai dữ nào. Rồi thầy làm rồi thầy thấy sai. Thấy không? Dễ vẫn sai như thường thấy không? Nghe chưa? Làm sao để chú ý. Bài 2 đúng không thầy? Bài số 2. Bài số 2 nè.
Mấy bài đầu thì Vi làm đúng rồi nhưng mà mấy bài sau bị sai rồi. Bây giờ thu gọn nha, bài số 2 nè. 5x mũ 4 y mũ mấy đây. Rồi anh Huy Hoàng đọc kết quả thầy ở đây coi đây. Đọc kết quả. Lẹ lên. Theo em là 5x6 y 3. 5x mũ 6 5x mũ 6 y 3. y mũ 3. Tại sao nói bằng x mũ 6 mới đặt coi nghe. Tại sao x mũ 6? Tại vì nó em theo em lấy 5x4 cộng với Cộng số 2 rồi. Như vậy hệ số đây là mấy tụi con? 5. Bậc là mấy đây? Bậc 9 chứ sao 6? Bậc 9 chứ chưa? Rồi. Một em nè, rồi tới tiếp câu số 2. Rồi Tuấn Anh chuẩn bị nè, 100x y bình 2x z. Đọc thấy quả này nghe coi Tuấn Anh. Đọc kết quả luôn, khỏi cần là tính cho dài dòng. Tính nhẩm luôn. Bao nhiêu? Này chắc bằng quên nó đi. Thôi ú ớ rồi anh Lượng anh nghi đọc thầy coi. Nghi coi ngồi sát qua đây cho thấy nè, ngồi xích qua chút. Ngồi coi có khoảng trống đó này đó. Chữ Z rồi, đọc kết quả. Thầy làm gọn rồi gì phải làm là phải bài bản nha chứ không có ghi giống thầy đi rồi. Rồi bao nhiêu? 200. Rồi 200 là đúng rồi nè. X mũ 3. X mũ 2. Rồi như vậy hệ số là 200 đúng không? Số 200 đúng y hệt rồi. Rồi bậc là bậc mấy đây? Bậc mấy? Chưa. Bậc 4. 4 kính lên 1 năm. Anh nói như vậy mà đúng đó, bậc 5 á, bậc 5 á. Đây là 2 cộng 2 cộng 1 nè là 5 nha chưa? Thấy chưa? Đó, bậc 5, mấy bài có anh sai rồi. 15x bình. Làm vô đi chứ không là 15x bình 1/10. Đừng có nói anh thu vô trong đó đó, 15x bình. Thầy phạt nó cho nó đọc lại đi thầy. Thì ghê rồi, không nhìn đường đúng không? Bạn mua láo ấy thầy. Chạy châu xóm em. Rồi bây giờ anh Vi trả lời thầy coi cái này bao nhiêu. Vi trả lời đáp số thầy bao nhiêu? Dễ luôn á. Dạ 3x17. Hả? 3x17 đi. 3x mũ 7 y à? Trên 2. Đúng rồi, 3/2, 15/10 nè. Đơn giản cho số 5 là 2, đơn giản số 5 là 3/2. X mũ 7 nè. Rồi hệ số là bao nhiêu? Dạ, hệ số là 3. Hệ số là 3/2 chứ là 3. 3/2 bậc là 7. Đó thấy chưa? Sao bậc là 7? Bậc là phải tổng cái số bậc lại mới được. 8. Đây này, đây đó có bậc 1 á. Một cái số mà nó không có bậc á, nghĩa là nó đang là bậc 1 nghe chưa? Tại vì 10 mũ 1 thì cũng bằng 10 thôi. Thì 10 thì bằng mũ 1. Đây 1 cũng 7 là 8. Phải chưa? Rồi. Bây giờ tới thằng Châu trả lời này thì thầy coi nè. X y mũ 4, y z mũ 5. X y mũ 4. Biết trả lời đó thầy. Cầm tờ giấy tay rồi trả luôn cái y z mũ 5. X y mũ 4 nè. Rồi cái này Châu đọc ra bao nhiêu? Đâu có số 4 đâu, hôm nay có số 4 không? Có. Số 4 hay là mũ 4 đây?
À, có số 4 này thôi. Số 4 hay là mũ? Số 4. Số 4 hả? Rồi số 4 thì số 4. Số 4 cái kỳ vậy? Đây là mũ 4 á chứ không phải số 4 đâu. Số 4 ai để vô giữa đi. Không có ai để vô cái giữa để chứ nha. Số mũ 4 á. Mà ta đánh máy bị lộn á. Thấy chưa? Rồi đọc đi, đọc thôi coi. Không có ai mà để cái số nằm vô giữa này hết. Dạ. X9Z5. Hỏi anh Châu đúng không Châu? Mình làm cụ thể ra sẽ là XY mũ 4 nè. Đúng rồi. Rồi như vậy lại là hệ số là mấy? Hệ số là không có rồi. Không có, hệ số là 1 chứ sao không có? đúng rồi. Hệ số là 1 nè, rồi bật nó là bao nhiêu à? Hệ số bật là 15. Bật là mấy? Bật là 14 này ơi. Rồi giờ là sai rồi, bật 15 chứ 14. 1 có 9, 1 có 9 đây nữa chi? Thấy chưa? Nãy đúng bây giờ là sai. Vậy là rất là thất thường. A bình B bình trừ 5. Ủa cái này có số 4 nằm dưới đây, nằm đây đâu không ta? Thôi kệ nghe, nếu có số 4 nếu mà có số 4 thì mình đưa số 4 ra ngoài nghe, được con? Thôi thầy sửa luôn. Nếu mà có số 4 nè. Nhìn vô đây nè, nếu mà có số 4 thì mình ghi như thế này. Bật là 12. Không? Đó, rồi. Nếu số 4 ở giữa thì nó vậy. Thầy nghi quá. Rồi bây giờ A bình B bình. Chúng ta tới ri trả lời thầy coi nè. A bình B bình. Có phần đề đó thôi. Không, thầy ghi đề đó đã. Trừ 5 B5A. Rồi bằng cái gì đây đi? Âm 5. Rồi, âm nào? B4. B mấy? B4. Sao là B4? B7. B7. Vì nãy giờ mấy cái bài này có bị sai chỗ nào không? Dạ sai. Như vậy hệ số là mấy con? Hệ số là âm 5. Đúng rồi. Bật. Để cho nó trả lời cho tụi con. Bật mới. Bật 10 đúng không con? 10 rồi đúng. Thì 3 còn 7 10 nữa thôi. Bây giờ thầy nhắc luôn nè, nếu mà đây người ta gọi là đơn thức gì biết không? Đơn thức gì? Đứa nào đó để tay ngang coi nè. Đơn thức số. Hả? Đơn thức chữ. Không đúng, đứa nào nói đúng không? Đa thức hơn. Đơn thức gì được không? Trong đây có đứa nào nói đúng không? Đây ra một biến 1A BC quá trời để ý cái giấy cho một biến. Đa thức, đơn thức nhiều biến. Đây là mình đang học là đơn thức nhiều biến nè, có biến x y z nè. Rồi bây giờ đó là bài số 2 nghe chưa? Không. Bây giờ mình qua bài số 3. Bài số 3 tụi con có làm chưa? Đưa Vi đưa thầy coi nè. Thầy coi là thì sao đỡ sửa. Được áp dụng rồi ăn đường đây là siêu nọ trước nọ im đâu rồi anh mốt mà lượng được bị siêu là lượng mất được lương rồi đó trời ơi lao anh lượng một của em khác thì nó kiểu gì
Ui, nó nói gì á? Nó nói gì? Sao bài A đúng mà bài B sao thấy rối loạn như vậy? Không, bài B rối loạn rồi. Hả? Bài B thì thấy không ra thấy nó đâu hết. Bài B có gì đâu. Bài B đâu? Bài B cái này này thầy. Mà đây 5T bình cộng T là sao 6T bình đâu thấy. Cái này hơi lỗi rồi. Rồi lỗi rồi để thầy sửa. Trời ơi. Rồi. Hả? Bọn này nó cứ thế được thầy. Anh ghi lượng ngồi đàng hoàng lại học nghe chưa? Ghi bài vô chưa? Rồi. Đúng, anh đừng có theo nó nghe con, theo nó là hỏng đó. Dạ đúng rồi, Theo đứa nào mà đây này, theo mấy đứa bên đây này học nè. Đừng theo nó là thua. Thầy nói vậy nó thích đó. Theo một ly đó thầy ơi. Không có đâu thầy. Thôi tập trung đây, chuẩn bị thầy hỏi nè, rồi không trả lời được nè. dạ ok, thầy hỏi thì điện thoại mới có lời. Tí cậu. Thu gọn và tìm bậc của mỗi đa thức sao? Ơi, nó lấy tờ đời của em. Thấy người ta thấy cái đề không? Thấy cái đọc cái tờ giấy coi. Thấy người ta nói là thu gọn và tìm bậc của mỗi đa thức không? Ở trong cái quyển sách này nó ghi mấy cái thầy cũng rối luôn á. Nó nói là số 1 cũng là đơn thức mà cũng là đa thức. Nhưng mà khi nó hỏi một là gì thì nó lại trả lời là đơn thức. Thầy không hiểu sao nó ghi cái đó. Nhưng mà đa thức thì không thể gọi là đơn thức được nghe chưa? Rồi. Bây giờ câu số 3 nè. Nó ghi rối quá làm học sinh cũng rối luôn á. Sinh rối não luôn, không biết đâu trả lời đó. Câu A nè. Trừ 5 cộng y. Trừ 7x cộng 5y. Trời, con nói xong giống tao đâu rồi. Trừ 3. Nhận diện em riêu anh phải rồi. À đây đây. Thôi anh Tuấn Anh, gì Tuấn Anh nè. Đọc tí quả thầy nghe coi. Rồi sắp rồi. Gửi nha. Đọc cái quả thầy nghe coi. Hả? 22 trừ 7 còn 15. 15 ý. Tại gì nữa? Y cộng 5 y mà y mũ 2 à. Ví dụ như một cây viết mà cộng 5 cây viết thì ra mấy cây viết? Một cây viết mà cộng thêm 5 cây viết là mấy cây viết? 1 và cộng 5 là 6 với sao vậy? Rồi trừ 5 với trừ 3 là mấy? Trừ 5 mà rồi trừ 3 này là mấy? Âm 8 rồi. Âm 8 rồi. Âm 8 chứ sao là rồi. Em kêu âm 8 mà. Rồi bậc của này là mấy? Bậc là mình lựa trong này là cái bậc nào lớn nhất là mình lấy. Bậc 1 đây, bậc 1 đây, bậc 1 thì đây bậc 0 nè. Tụi con nghe chưa? Chỗ đây là bậc 0 nghe chưa? Nhớ đó, họ hỏi chỗ này bậc mấy không biết, 1 0 1 1 là mình lấy số 1. Rồi, qua câu B. Hả? Câu A đúng rồi, câu A con Vi làm đúng rồi. Nhưng mà câu B á. Cộng 1/2 gì đây con? X mũ 3. Có thầy ức bình phương. Rồi gì nữa? Trừ 2. Rồi. Cộng cho Đụng với mày. Trong này bài này đứa nào làm được
Châu làm được không? Em làm được nào? Để thầy coi nè. Giờ ai tập giùm nhau á trời. Mới vô học thằng này giọng này xong vô giữa anh chị học thằng này giọng thằng này. Hai một mày có Đúng rồi đây, nhưng mà bị sai chút xíu à. Còn cái nãy cái bật ra rồi, bật chưa ghi à? Hả? Bật mấy? Hả? Bật 2 đúng rồi. Nhưng mà bị sai chút đó. Mấy đứa nhìn đây nè. Thầy ơi, con chữa cháy được rồi thầy ơi. Rồi đưa thầy coi đây, được chưa? Con có sửa rồi thôi. Cái bút ba chục. Cái đó bút ba chục không? Đó đúng rồi, chính xác rồi đó. Đó là tốt rồi, đây giờ nè mình chuyển qua nè, con trâu bị chết. Thôi thầy khỏi ghi lại, thầy khỏi ghi lại trên mắt công đi. Thầy ghi trên này luôn nha, chứ nhìn đó nè. Thầy khỏi ghi dài dòng ấy chứ, thầy chỉ luôn nha, làm nè, đây nè 5 nè, với lại đây mấy đây. Là ra mấy? Là 6T2. 6T2. 6T mũ 2. Tiếp tục tới gông này nè. Cái gông này nè là bao nhiêu? 3 cái chị trừ 2 á bà. Trừ 3xt với trừ 2xt là bao nhiêu? Thầy ơi, một cái XT, một cái TX mà lại. À xt tí giống nhau luôn á. Xt tí là giống nhau. Vậy là trừ 5 XT. À. Con ghi đúng rồi mà, phải không? Con đúng nhưng mà nó lạo rồi. Hả? XT không mà lại. Không có khác gì hết, AB giống BA thôi. Thì 5 nhân 2 cũng giống như 2 nhân 5 chứ có gì đâu khác. Nhớ nghe tụi con. XT cũng giống tí nghe chưa? Rồi cộng 1/2 x bình. Như vậy đây là bậc 2. Đó. Thầy làm gọn nha, còn về nhà phải làm, phải đưa cái này qua vô đây nè. Đưa cái này vô đây cộng này rồi cộng cho cái này trừ này nè. Có biết làm không? Thầy ghi luôn cho rồi bằng nè. Cái này mình có thể ghi là cộng cho hoặc là trừ cũng được. Hả? Cái này mình sửa lại thành trừ 2xt. Rồi qua bài số C, bài C. Bài C con Châu có làm được không? Hả? Có đứa nào làm được bài C không? Cái xì bò hay là cái xì tinh. Châu làm đúng rồi đó. Ừ. Rồi bài D. Rồi hâm bài số D, bài D cũng đúng luôn rồi đó. Chính xác rồi đó. Đó. Bài 4 làm chưa? Bài 4 chưa được tốt lắm. Tham chưa con?
Ri có hiểu gì không Ri? Không hiểu thì cứ về mình nhà ôn lại là sẽ hiểu nha. Anh Lượng trả lời nó cho này nó coi. Lượng ơi, Lượng không, từ từ đừng có nhìn vô dở, nhìn trên bảng này nè. Nhìn trên bảng này, không có nhìn vô dở. Chỗ này con trâu đây số mấy? Hả? Sao số 5? 5 mũ 2 mà. 25 á. Đọc đi. Là bằng 5 AB. Rồi. Tiếp tục. 6 A2. Cộng 6 A mũ 2. 6 A mũ 2 rồi tập tiếp đi. Sai đó. Cộng 6B. Rồi cộng 6B là đúng nè. Rồi cái nào đúng rồi ghi vô đúng nè. Rồi cộng này vô thôi. Ở chỗ này 5 5 25. Chỗ này cộng cái gì anh Nghi? Nghi ngồi xích qua chỗ đóng nó cho thấy đường ở ngồi đó sao thấy? Cầm một đi, đừng nói nữa. 6, chỗ này là số mấy đây? Anh Lượng thì ghi nói là 6A mũ 2 á, còn nó số mấy? 2A. 2. 2 này 12. 2 nhân 6 mà ra 2 bỏ dưới đi. 12. 12. Anh này anh nói chặt cho nên thầy không là biết chặt rồi. 6 2 12 chứ. Đọc lại này 2 nhân 6 12A, 2 nhân 3 6B này rồi. Đó là xong. Có cần nói bật hay là hệ số vô thầy? À bật mấy? Bài này bật mấy? Bật 2 thầy. Đúng rồi. Bật đây là 2 nè, bật đây 1, bật 1 2 nè, bật đây 0 nè, như vậy mình lấy cao nhất là bật 2. Chứ không phải giống như đơn thức mà cộng hay lại đâu nha. Anh Tuấn Anh có hiểu không? Anh Huy Hoàng học đàng hoàng lại nghe, gần đi rồi nhưng mà vẫn học đàng hoàng lại cho mấy bạn học á. Không có nói chuyện không biết rồi. Tới câu C câu đi. 5x bình trừ 5y. 5x bình. Câu này là có sai. Cộng 3x y. Tuấn Anh phải rồi. Rồi anh Tuấn Anh chuẩn bị trả lời. Cộng 3x y cộng 10y trừ 4x y. Đứng dậy sớm. Sớm Tuấn Anh vui mừng tới ra. Rồi Tuấn Anh trả lời cho thầy coi. Thầy ơi, nó có nhìn vô vở. Không có nhìn vô vở. Nhìn nó giải hay là Nhưng mà nó có làm bài mà nó biết nó phải nó có nhìn được. Thôi bây giờ thầy hỏi chỗ này là bạn gì đọc lại ngay. Mình nhân phân phối vô chưa? Nhân phân phối vô nè. Nhân phân phối vô chỗ này là bằng bao nhiêu? Bằng 5x mũ 2. Rồi bây giờ mình nhân phân phối vô đây. 25y. Không ai gì. Không ai đủ mình cầm. Rồi anh đọc cho đúng đây rồi, đừng có nghe ai á, nói đi. Thầy cho nghe luôn á, nói cho đúng rồi. Hả? Rồi 25y. Còn có dấu trừ đây đây. Tao mới ơi. Đừng cái chó ăn mày. Chưa chó ăn. Nó mới chó này cầm ơi. Đừng có nói tầm bậy. Rồi. Thầy ơi, cái này ghi lên cho nó. Chuẩn bị tính Chuẩn bị tính tiếp này, bây giờ chỗ này nè, 5x bình phương mình gom với cái nào? 5x bình phương đó mình gom với cái nào? 5x bình phương mình cái con quay 5 đi kìa. Rồi bây giờ chỗ đây là bằng 5x bình phương. Rồi xong một em nữa nè, mình gom lại có thể mình đóng lại luôn cũng được. Tiếp tục tới chỗ nào đây?
làm đi này qua cho nó bao đi coi phim giờ bắt đầu gì qua nó bao vô từ đâu nó đâu cái cuối với lại rồi bên anh bạn còn nói rồi đã trả lời tiếp cho thầy coi bao nhiêu. Tụi con nhớ để khi dấu cộng thì mình vẫn để cái dấu trừ đi vô đây nha, chứ kể ghi dấu cộng thì cứ số gì thì mình cứ bỏ vô đó, còn đừng ghi dấu trừ lên là được. Tiếp tục trả lời ở đây bằng bao nhiêu, còn không thì đừng ghi dấu cộng luôn, ghi luôn cũng được. 4,5 đúng rồi. Cái đây cái gì? Trừ cho 15 này. Đúng rồi, trừ 15 y chứ đâu ý gì? Bằng có 1. Cái này. Ba trừ 4 có 1 rồi. Âm đến ghi thôi. Châu có đúng như vậy không? Vi có đúng bà nè con. Rồi. Khi mình ghi dấu cộng thì mình tính trên đây có sư trợ số gì mình ghi ra đây nha. Bật là bật máy đây con. Anh em gì đó. Anh em được nè. Bật máy. Này để em suy luận này chắc 12 rồi. Rồi, đến sao? Với thằng ngu hay suy luận. Chỗ đây bật máy, chỗ đây bật máy. Dạ. Chỗ đây bật không á. Chỗ đây bật không. Rồi, chỗ đây. Bật máy kìa. Chỗ đây bật máy. Chắc bật không tiếp á. Trời ơi, bật không rồi bật hai. Thôi sợ luôn. Không, Ri trả lời đây, đây bật máy Ri. Bật 2 chứ. Đây bật máy. Thằng này bật 1. Đây. Thằng này bật 2. 2 1 2 nè. Trời ơi là trời là không. Bật không hết luôn. Rồi bây giờ bài số 4 này con Châu cũng phải coi lại nè. Không có ai điền số vô liền đâu, chưa điền đâu. Bây giờ anh Lượng chuẩn bị trả lời cho thầy nha, bài 4. Bài 4 nè. Rồi xong rồi 4 bài trong này. Từ từ đi, yên lặng đi, học chút rồi nghỉ chút. Học xong bài này rồi nghỉ chút. Thầy ơi em lấy lại tờ giấy của em được không ạ? Hả? Thầy ơi nó lấy giấy này thầy nó nhìn nó xạo á. Không, thầy đang xem rồi, đang xem. Nó mở ra nó nhìn nó trả lời đó thầy. Không, cứ đưa cho nó đi rồi thầy hỏi là nó bí ngay rồi. Thầy ơi, đặt kết quả thôi sao thầy ạ? Từ từ. Xem nữa. Thầy hỏi cái làng gì còn? Hỏi cái làng. Không cần xem. Đúng rồi đó. Làm đi. Tao nhắc bay im nãy giờ rồi, giờ tự làm đi. Cái gì đi? Cái này là 7 y ớt. Cộng Cho y đâu cộng cho ức bình phương với y bình phương tại ức bằng 2 và y bằng y bằng 0,5, ức bằng 2 và y bằng 0,5. âm đó. Âm 0,5. Rồi bây giờ anh Lượng trả lời thầy coi. Bằng cái gì? Mình làm cái gì với cái gì? Mình sắp xếp lại đúng rồi đó. Dạ thầy là x2. Đúng rồi. 3/2 x2. Chính xác nè, đó. Rồi. Cộng x2. Cộng này đi. Cái này trước cũng được. Cái nào cũng trước cũng được ấy. x2 y2. Rồi y2 2 được. Trừ 4x2. 4x y. Có thể mình không có gom lại nha tụi con. Nếu mình gom lại thì mình sẽ ghi rồi mình cộng dấu trước, mà không gom thì ghi im vậy. Rồi bây giờ này là 1 với 3/2 là mấy? 1 cộng 3/2 là mấy đây? 3/2 là bằng 3/2 rồi. 1 cộng 3/2 là 1 là 2/2. Cộng 3/2 là 5/2. Không biết thì lấy cái máy tính bấm cũng được. Rồi cộng này. Tiếp tục trả lời cái cuối cùng nữa kìa. Chỗ này là bao nhiêu? Bằng âm 11. Đúng rồi, âm 11 ý ghi. Đây là âm 4 nè với âm 7 nè, mắc nợ ta 4 triệu rồi mắc nợ tiếp 7 triệu nữa là mắc nợ 11 triệu, hiểu không?
Còn mình có là thằng âm bà. Rồi bây giờ gì đây? Bây giờ với x bằng 2y bằng trừ 0,5 nè. Với x bằng 2 y bằng trừ 0,5. Dạ. Ok cô. Từ tuần sau nha cô. Cô mồm. Đi nhóm buổi tối có bật lên cho xem. Ôi cô kéo xuống đấy rồi. Sập hết. Sập hết luôn đi cô. Sập hết luôn cô ơi. Sập hết luôn cho mấy cái nhà đi lúc mà. Sập hết thì giống chơi tối đó. Tối rồi. Ngoài ông mấy cái. Không sao đâu. Tối sao có thời. Kệ nó đây, kệ nó tí về nhà sửa lại. Đây nè, đây số 4 nè tụi con, đây nè, nhìn nè, cách làm nè. Số 2 với số 2 mình gạch đi cái, còn là số 2, 2 nhân 5 là 10. Nhìn đây chưa, 10 nè, chỗ đây mấy đây? Chỗ đây 2 nhân 5 là 10, như vậy là 1 luôn á. Thấy hay không? 2 nhân 5 là 10 nè, là 1 á. Rồi 2 nhân 5 là 10 nữa, là 1 nữa, tại vì 0,5 mà. 1 nhân 1 là 1 luôn. Rồi chỗ đây là mấy đây? Chỗ đây 2 nhân này là 1 rồi, như vậy 11 là cộng 11. Đó, có gì đâu tính toán tụi con, tập tính đi chứ. Cái này là lớp 4, lớp 5 là nó phải làm á. Mình lên lớp 8 rồi. Rồi xong rồi, nghỉ giải lao chút đã. Để lâu mới thích thầy. 30 phút. Nghỉ lao chút đi đã. 30 phút. Đi đây mình thấy cạnh đây là mấy? Tụi con. Cạnh đây là 5 nè, 5 mới 2 nè. Là căn 5 bình phương cộng 2 bình phương. 5 nhân 5 25. Ủa? Đây là 4 bình phương chứ không phải 5. CD là bằng 2. Thằng D là bằng cân bằng Từ đây là 6. Đây cô đầu. Đã chép bài của con ông ấy chừng ra bằng trong 30 lần đâu. Đó. Rồi mình thế vô đây. Cái đó cộng lại. Mình cộng lại ra đây thôi. Làm như này chắc hết giờ thì Thôi như vậy là lớp học đến đây đã kết thúc rồi. Chào tạm biệt các bạn. Bye mọi người. Rồi bye bye. em cho thầy em về, em cần đi giờ, em chờ cô em đi chờ.